Triệu Lệ Dĩnh lần đầu tiên lên tiếng về Phùng Thiệu Phong, chúng ta chưa bao giờ làm lành, nhưng cũng chưa bao giờ chia tay. Triệu Lệ Dĩnh kể về chuyện tình có thật của cô và Phùng Thiệu Phong, từ khi gặp nhau trên phim trường đến khi kết hôn và ly hôn. Buổi phỏng vấn diễn ra trong một không gian rất yên tĩnh, không ánh đèn quá gắt, không sân khấu phô trương, chỉ là một căn phòng đơn giản, nơi Triệu Lệ Dĩnh ngồi đối diện người dẫn chương trình với vẻ điềm tĩnh quen thuộc. Nhưng những ai có mặt hôm ấy đều cảm nhận được rằng đây không phải là một cuộc trò chuyện bình thường, bởi lần đầu tiên, cô chủ động nhắc đến Phùng Thiệu Phong bằng một câu nói khiến rất nhiều người lặng đi, chúng tôi chưa bao giờ thật sự làm lành, nhưng cũng chưa bao giờ thật sự chia tay. Câu nói ấy vang lên rất nhẹ, nhưng lại mang sức nặng của cả một quãng đời. Triệu Lệ Dĩnh không nói với giọng bi kịch, cũng không mang theo sự oán trách, cô kể chậm rãi, như đang lật lại từng trang ký ức cũ, rằng mối quan hệ giữa cô và Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ là một đường thẳng rõ ràng, nó giống như một dòng nước ngầm, lúc tưởng chừng đã cạn nhưng thực ra vẫn âm thầm chảy dưới bề mặt. Cô kể về lần đầu tiên gặp anh trên phim trường, khi ấy, cả hai đều đang ở những giai đoạn khác nhau của sự nghiệp. Phùng Thiệu Phong đã là một cái tên quen thuộc, còn cô là một nữ diễn viên luôn phải chứng minh mình bằng nỗ lực gấp đôi. Ấn tượng ban đầu không phải là tình yêu sét đánh, mà là sự dè dặt. Anh trầm, ít nói, cô thẳng thắn, có phần cứng rắn. Họ làm việc cùng nhau, trao đổi về kịch bản, về nhân vật, rồi dần dần quen với sự có mặt của đối phương. Triệu Lệ Dĩnh nói rằng, tình cảm của họ đến rất chậm, không có khoảnh khắc nào thật sự kịch tính, chỉ là những buổi quay kéo dài, những lần trao đổi ánh mắt khi diễn, những câu hỏi rất đời thường sau giờ làm việc. Có lúc cô nhận ra, mình bắt đầu tìm kiếm anh trong đám đông trên phim trường, có lúc lại thấy anh đứng đó, lặng lẽ nhìn về phía mình khi cô mệt mỏi. Mọi thứ diễn ra rất tự nhiên, đến mức khi nhận ra mình đã yêu thì tình cảm ấy đã ở đó từ lúc nào. Khi quyết định kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh thừa nhận rằng cô từng nghĩ đó là một bước ngoặt rất đẹp, không phải vì hào quang, không phải vì áp lực, mà vì cô tin rằng họ đã đủ hiểu nhau để cùng bước tiếp. Cô nhớ rất rõ cảm giác khi khoác lên mình thân phận mới vừa hạnh phúc, vừa lo lắng. Hạnh phúc vì có người đồng hành, lo lắng vì cả hai đều là người của công chúng, mang trên vai quá nhiều kỳ vọng. Cuộc sống hôn nhân của họ, theo lời cô, không giống như những gì người ngoài tưởng tượng, không phải lúc nào cũng ngọt ngào, cũng không toàn là mâu thuẫn. Nó giống như rất nhiều gia đình khác, có những ngày bình yên, có những ngày im lặng, có những ngày cả hai đều mệt mỏi nhưng không biết bắt đầu chia sẻ từ đâu. Áp lực công việc, lịch trình dày đặc, sự soi xét của dư luận, tất cả dần dần tạo ra những khoảng trống mà cả hai không kịp lấp đầy. Khi nói về quyết định ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh dừng lại khá lâu. Cô không dùng từ đổ vỡ, cũng không gọi đó là kết thúc. Cô chỉ nói rằng, đó là lúc cả hai nhận ra mình không còn đi cùng nhịp nữa. Không phải vì không còn tình cảm, mà vì mỗi người đã đứng ở một vị trí rất khác với những ưu tiên khác nhau. Có những điều, nếu cô giữ lại, sẽ khiến cả hai cùng tổn thương. Ly hôn không có nghĩa là phủ nhận quãng thời gian đã qua, cô nói. Nó chỉ là thừa nhận rằng, chúng tôi không còn phù hợp với vai trò vợ chồng. Nhưng rồi, cô quay lại câu nói ban đầu, chưa bao giờ làm lành, nhưng cũng chưa bao giờ chia tay. Bởi sau tất cả, họ vẫn còn một mối liên kết không thể cắt đứt con trai. Và không chỉ là trách nhiệm, mà còn là sự thấu hiểu rất sâu sắc về đối phương. Họ hiểu điểm yếu của nhau, hiểu nỗi sợ của nhau, hiểu rằng người kia đã từng cố gắng như thế nào. Triệu Lệ Dĩnh thừa nhận rằng, có những lúc cô và Phùng Thiệu Phong im lặng với nhau rất lâu, không phải vì giận, mà vì không biết nên nói gì cho đúng. Nhưng cũng có những lúc, chỉ cần nhìn cách đối phương quan tâm đến con, cô lại cảm thấy nhẹ lòng. Chúng tôi không cần phải quay lại, cô nói, nhưng cũng không cần phải phủ nhận nhau. Câu chuyện tình của họ, theo cách Triệu Lệ Dĩnh kể, không phải là một chuyện cổ tích có cái kết viên mãn. Nó là một câu chuyện rất thật, với đầy đủ yêu thương, sai lầm, nỗ lực và chấp nhận. Cô không nói mình là người đúng, cũng không nói Phùng Thiệu Phong là người sai. Cô chỉ nói rằng, cả hai đều đã từng yêu bằng khả năng tốt nhất của mình ở thời điểm đó. Khi buổi phỏng vấn gần kết thúc, người dẫn chương trình hỏi cô có hối hận không? Triệu Lệ Dĩnh lắc đầu, nếu không có quãng đường đó, tôi sẽ không trở thành con người của bây giờ. Cô mỉm cười, rất nhẹ, và cũng sẽ không có một đứa con mà tôi yêu hơn cả bản thân mình. Lần đầu tiên lên tiếng về Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh không mang đến một câu trả lời rõ ràng cho công chúng. Nhưng có lẽ, chính sự không rõ ràng ấy lại là điều chân thật nhất. Bởi có những mối quan hệ trong đời, không thể gói gọn trong hai chữ, ở lại, hay, rời đi. Chúng tồn tại ở một khoảng lưng chừng nơi tình cảm không còn đủ để quay về, nhưng ký ức thì chưa bao giờ biến mất. Sau một nhịp ngừng rất khẽ, Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục câu chuyện của mình như thể vừa lấy thêm dũng khí. Cô nói rằng sau ly hôn, điều khó nhất không phải là đối mặt với dư luận, mà là học cách định nghĩa lại mối quan hệ giữa hai con người từng thân thiết nhất. Từ vợ chồng trở thành bạn đồng hành vì con, đó là một quá trình dài, nhiều va vấp hơn người ngoài tưởng tượng. Có những lần gặp nhau vì con, cả hai đều giữ lễ phép, lịch sự đến mức xa lạ.
nhưng cũng có những khoảnh khắc rất đời khi một ánh mắt hay một câu hỏi vô tình lại khiến ký ức cũ ùa về, rõ ràng đến mức không thể giả vờ như chưa từng tồn tại. Triệu Lệ Dĩnh thừa nhận, đã có lúc cô tự hỏi, nếu khi ấy cả hai chậm lại một chút, mềm mỏng hơn một chút, liệu kết cục có khác đi không? Nhưng rồi cô lại tự trả lời mình rằng, đời người không có chữ nếu, mỗi quyết định đều là kết quả của hoàn cảnh, của tâm thế và của giới hạn mà con người ta có ở thời điểm đó. Khi còn trẻ, cả cô và Phùng Thiệu Phong đều nghĩ rằng chỉ cần yêu là đủ. Sau này mới hiểu, yêu thôi chưa đủ để đi đường dài. Cô kể về những năm tháng sau ly hôn, khi cả hai đều tập trung cho công việc, gần như không nhắc đến đối phương trước truyền thông, không phải vì né tránh, mà vì muốn giữ lại một khoảng riêng tư cuối cùng cho mối quan hệ đã từng rất quan trọng. Có những thứ nếu nói ra trước quá nhiều người, nó sẽ không còn nguyên vẹn nữa, cô nói. Vì vậy, họ chọn im lặng, chọn để thời gian tự làm dịu mọi góc cạnh. Điều khiến Triệu Lệ Dĩnh xúc động nhất chính là cách Phùng Thiệu Phong làm cha. Cô không ngần ngại thừa nhận rằng, trong vai trò này, anh chưa từng khiến cô thất vọng. Những lúc con ốm, những ngày lễ quan trọng hay chỉ là những khoảnh khắc rất bình thường trong đời sống, anh luôn xuất hiện đúng lúc. Chúng tôi có thể không còn là vợ chồng, nhưng anh ấy luôn là một người cha có trách nhiệm, cô nói, giật chậm lại, ánh mắt mềm hơn rất nhiều. Cũng chính vì con, mối quan hệ giữa họ chưa bao giờ thực sự đứt đoạn. Có những cuộc trò chuyện kéo dài chỉ xoay quanh chuyện học hành, sức khỏe, cảm xúc của con. Nhưng cũng có lúc, trong sự quan tâm đó, họ vô tình chạm đến những điều rất cũ, một thói quen quen thuộc, một cách an ủi từng rất thân. Triệu Lệ Dĩnh không phủ nhận rằng những khoảnh khắc ấy khiến lòng người dao động, nhưng cô hiểu rõ, đó không phải là dấu hiệu của việc quay lại mà là minh chứng cho việc họ từng yêu nhau rất sâu. Khi được hỏi liệu cô còn nhớ Phùng Thiệu Phong không, Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười buồn. Cô nói, nhớ là một trạng thái rất tự nhiên, nhớ không có nghĩa là muốn quay về mà là nhìn nhận rằng người ấy từng chiếm một vị trí quan trọng trong đời mình. Nếu nói là quên hoàn toàn, có lẽ đó mới là điều không thật, cô thẳng thắn. Chúng tôi không cần phải xóa nhau khỏi ký ức để chứng minh rằng mình đã bước tiếp. Cô cũng chia sẻ rằng, sau tất cả, điều cô học được lớn nhất từ mối quan hệ này là sự trưởng thành. Cô học cách không đổ lỗi, không níu kéo những thứ đã không còn phù hợp và cũng không phủ nhận những gì đã từng rất đẹp. Phùng Thiệu Phong, với cô, không chỉ là chồng cũ, mà là một phần của thanh xuân, của những năm tháng cô đã yêu hết mình, tin tưởng hết mình. Buổi phỏng vấn kết thúc trong sự lắng đọng, Triệu Lệ Dĩnh đứng dậy, cúi đầu cảm ơn, nét mặt bình thản nhưng ánh mắt lại ánh lên một sự nhẹ nhõm hiếm thấy. Có lẽ, việc nói ra không phải để khơi lại quá khứ, mà để khép lại nó theo một cách dịu dàng hơn. Câu nói, chúng ta chưa bao giờ làm lành nhưng cũng chưa bao giờ chia tay, vì thế không còn là một câu nói gây tranh cãi mà trở thành một lời tự sự rất thật. Nó nói về những mối quan hệ không thể gọi tên bằng ranh giới rõ ràng, nơi tình yêu đã đổi hình dạng, nơi hai con người không còn song hành nhưng cũng chưa từng quay lưng, và trong câu chuyện ấy, Triệu Lệ Dĩnh không tìm cách làm hài lòng công chúng, cô chỉ kể lại một chuyện tình có thật không hoàn hảo, không tròn vẹn nhưng đủ sâu để ở lại rất lâu trong ký ức của cả hai người. Sau cùng, khi người dẫn chương trình hỏi Triệu Lệ Dĩnh rằng cô mong công chúng nhìn nhận mối quan hệ giữa cô và Phùng Thiệu Phong như thế nào, cô suy nghĩ rất lâu, không phải vì khó trả lời, mà vì cô biết có những điều dù nói thế nào cũng khó tránh khỏi sự diễn giải theo nhiều hướng. Rồi cô chậm rãi nói rằng, cô không mong mọi người gán cho họ bất kỳ nhãn mác nào nữa. Không phải tái hợp, cũng không phải dứt khoát đoạn tuyệt, chỉ đơn giản là hai người trưởng thành, từng yêu nhau, từng là gia đình và nay học cách tồn tại trong đời nhau theo một hình thức khác. Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ rằng, có một giai đoạn cô từng rất sợ khi nhắc đến Phùng Thiệu Phong, sợ bị hiểu lầm, sợ bị soi xét, sợ mọi cảm xúc cá nhân đều bị phóng đại thành câu chuyện dài trí, nhưng đến thời điểm hiện tại, nỗi sợ ấy đã dịu đi rất nhiều. Không phải vì cô không còn quan tâm đến dư luận mà vì cô đã học được cách đặt cảm xúc của mình vào đúng vị trí. Cuộc sống của tôi không chỉ có tình yêu, cô nói, tôi còn có con, có công việc, có chính bản thân mình. Cô kể rằng, đôi khi trong những đêm rất yên tĩnh, khi con đã ngủ say, cô vẫn nghĩ về những năm tháng đã qua, không phải để tiếc nuối, mà để tự nhắc mình rằng, mình đã từng đi một đoạn đường rất xa, đã từng yêu rất chân thành, và chính những điều đó tạo nên con người của hiện tại, một Triệu Lệ Dĩnh mạnh mẽ hơn, bình thản hơn, không còn vội vàng tìm kiếm một câu trả lời cho tương lai. Về phía Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh nói rằng cô luôn tôn trọng con đường anh chọn. Dù là trong sự nghiệp hay trong cuộc sống riêng, cô đều hy vọng anh có thể tìm được sự bình yên của riêng mình. Chúng tôi không còn là người đồng hành trong đời sống hôn nhân, cô nói, nhưng tôi chưa từng mong anh ấy bất hạnh. Câu nói ấy không mang theo sự cao thượng mà là một sự thật rất giản dị, bởi khi từng yêu một người đủ lâu, bạn khó có thể thật sự mong điều xấu đến với họ. Cô cũng nhấn mạnh rằng, điều quan trọng nhất bây giờ là con trai được lớn lên trong một môi trường đủ yêu thương và tôn trọng. Cô và Phùng Thiệu Phong có thể không ở cạnh nhau, nhưng họ thống nhất rằng sẽ không để những cảm xúc của người lớn trở thành gánh nặng cho con. Con không cần ba mẹ quay lại với nhau, cô nói,
con chỉ cần biết rằng ba mẹ đều yêu con và tình yêu đó là thật. Khi nhắc đến tương lai, Triệu Lệ Dĩnh không khẳng định cũng không phủ nhận bất cứ điều gì. Cô không nói mình sẽ không yêu thêm lần nữa, nhưng cũng không vội vàng bước vào một mối quan hệ mới chỉ để chứng minh rằng mình đã ổn. Với cô, hiện tại đã là một trạng thái đủ đầy theo cách riêng, có công việc cô đam mê, có một đứa con là điểm tựa, và có sự bình thản mà trước đây cô chưa từng có. Buổi phỏng vấn khép lại trong một bầu không khí rất khác so với những chương trình giải trí thường thấy, không cao trào, không nước mắt kịch tính, chỉ có sự chân thành và lắng đọng. Những gì Triệu Lệ Dĩnh nói không mang tính tuyên bố, mà giống như một lời tự sự dành cho chính mình nhiều hơn là dành cho công chúng. Câu chuyện tình giữa cô và Phùng Thiệu Phong, qua lời kể ấy, không còn là đề tài để phán xét đúng sai, nó trở thành một lát cắt rất thật của đời sống, nơi tình yêu không phải lúc nào cũng dẫn đến một cái kết trọn vẹn, nhưng vẫn đủ ý nghĩa để người trong cuộc không hối tiếc. Và có lẽ, điều đẹp nhất mà Triệu Lệ Dĩnh để lại sau buổi trò chuyện hôm đó, chính là sự can đảm thừa nhận rằng có những mối quan hệ không cần phải quay về, nhưng cũng không cần phải phủ nhận bởi chúng đã từng là một phần rất quan trọng của cuộc đời.